Có phải ông là văn nho quan sĩ? Không, cậu danh đó chỉ để che đậy tông tích Hoa Đạt Minh. Hả? Giang hồ đệ nhất kiếm Hoa Đạt Minh? Mà con tôi lại cũng theo dấu của cha lần lần giữa xuân thời. Tuyết hoa con ơi, đời của cha đã khổ lụy nhiều rồi. Gặp được con đây, cha muốn con phải là cành hoa dương giả giữa trời và đón gió ngàn phương. Tất cả hận thù cha sẽ trả cho con, cha muốn chuộc lại cái lỗi của kẻ gieo trồng để qua lá dương lên rồi bỏ mặc tình cho mưa dầm nắng lửa. Rằng kẻ thù của cha, bọn Nam Hải ảo ma cung và giảng tà giáo nguy hiểm đến giường nào không? Chúng tàn sát cổ gia trang, theo dõi tuyệt tình kiếm, chỉ mong tìm hiểu văn nho quan sĩ. Họ biết để làm gì, chắc cha đã hiểu rồi. Nên cha một mình cha chịu thêm khổ lụy, nếu một mai thất tổ sau 18 năm luyện được bao nhiêu công phu võ học và nhiều tuyệt kỹ trong chốn võ lâm. Cha có truyền lại võ học cho cổ Tây phong và nhờ hắn dìu con qua hết đoạn đường trần khắc nghiệt. Cha muốn con hoàn toàn hạnh phúc bên một trang kiếm khắc hào hoa. Không, cậu danh đó chỉ để cha. Quê ơi, anh sẽ dần sẽ hờn em và bỏ yêu thương và bỏ niềm nhung nhớ. Không còn những giây phút quên nhau, tay trong tay ta truyền hơi ấm cùng ngắm trăng lên cùng xem qua nở môi trắng cây môi cho hồn ai thầm thầm nói cô đơn lạnh niềm băng giá. Không rơi ấm con tim bằng ánh lửa tình, anh sẽ cho em ngày tháng cô đơn lạnh lẽo chốn thương đình. Nhưng quê ơi, nói thì nói vậy chứ làm sao anh giận em cho được, vì em là giải nhân phải hưởng phước của trời ban. Anh sẽ đền cho em bằng vàng chiếc hôn để bù đắp lại những ngày xa vắng. Này mắt này môi này vòng tay thương mến, anh sẽ dành cho em tròn cả đêm này. Giang tiểu ngư ơi, linh cảm của em hôm nay như sắp có một cơn giông sẽ tràn qua. Chia cách hai ta không cho buộc làm gắn bó như cánh nhạn cô đơn lẻ bạn kêu.
sầu bi quán như vậy. Không chất rượu bia em vừa nhìn thấy có một xác người quằn quại chết giữa đường. Có lẽ phu nhân quá lo cho ta nên tâm thần không ổn định đây thôi. Phu nhân hãy rót rượu đi cho ta uống. Đêm nay ta trông phu nhân đẹp, đẹp hơn cả trăng vàng. Phu quân, mời phu quân. Đây, ta uống đây, ta sẽ uống cạn đây. Thất đại bàng, tại sao lại bỏ cơn ngủ trở về đây đi làm gì? Để thay ngươi làm lãnh chúa và làm chồng của Mao Ninh Huệ. Thôi câm miệng lại, đừng thịnh nộ vì mi vừa uống nhầm rượu độc. Trời ơi, Tiêu Quân Bảo, ta sẽ giết chết nhà ngươi, ta sẽ giết chết nhà ngươi trước khi chất độc ngấm vào cơ thể. Ta sẽ giết ngươi. Ta chết thì mi chết. Trời ơi, cái chết của cha con Thi thảm quá. Tiêu Phong ơi, cùng vì nhớ vợ thương con nên cha con từ trận tuyến xa xôi phản hồi Vĩnh Nội. Vượt qua bao dặm đường dài quán san dịu dời, người không dừng bước mưa chẳng rơi gươm mong về lại quê hương gặp gỡ người thương. Sao bao ngày mơ tưởng nhưng trang dung tướng nào có ngờ đâu đời lầm bề dấu với bao hận sầu vì lòng dạ con người đổi trắng thay đen quên hết lời nguyện thủy chung son sắc mà nở tàn nhẫn vô tâm để đất bằng nổi lên cơn sóng gió bao tố cuồng phong từ đầu đưa đến thuyền kia xa bến người chồng tội lỗi vừa nhấp chén men cay thì trời đất cuồng quay mau thấm nhung bao. Sư phụ ơi, con vừa thấy được qua bức màn đen của dĩ vãng gia đình. Còn lâu nữa những ngày êm ấm khi mẹ con đã cùng tình nhân hợp sức với phụ thân con. Dù đã hết nghĩa tôi chân cũng còn dư âm của mấy năm tình nồng. Con đang tâm dứt bỏ cho đành. Trời ơi, chuyện 18 năm qua vậy mà con nào hay nào biết. Con ơi, quân bão đã gây bao cảnh bão táp mưa xa làm cho tan nát gia đình hạnh phúc. Những ngày đêm mà thầm lặng trôi qua không bao giờ gần sông trách. Cơn giông làm cho sao động mặt hồ thu tội lỗi ngày xưa đã gây ra thì ngày hôm nay chạy đâu cho thoát lưới trời lòng lòng công khốn mãi lòng tiếng phong ơi tiếng phong ơi tay chỉ khuyên con đoàn tình mẫu tử trả thù cho cha con còn hận tuổi chính vì mẹ con là người gây ra cuộc tình điên đảo giết đi con thôi thì giết cho rồi. Rồi mà còn sẽ ai chia ăn. Trên đời không có gì bất hạnh cho bằng những ông chồng làm lụng quanh năm để kiếm tiền về nuôi vợ. Thì vợ ở nhà xanh lòng lãng cha sát hai chồng rồi buông gói theo trai. Đêm đã khuya rồi, quá
tình quá họ dần chưa dưới sống thương hay mất người thương đời giỏi bóng người thương nữa em ơi khúc dân ca đậm tình xứ sở nhớ thương ai nước sông thương chợ đầy thương nhớ câu hát em trao người ơi người ở gặp gỡ đêm nay tao ngộ khách ta bồng quê mình
bóng ngắm vui. Ta đã thương rồi chiều lục ngàn mây trôi, mùa giải chính má người thương chính đò. Nếu quan họ người ơi người ở, mà chiều nay người đã xa người. Người đã xa người quan họ ơi, mà tình quan họ vẫn không dời. Sống thương dẫu mãi bờ thương nhớ, dẫu mãi hồn tôi thành câu hát thay lời. Bạn tôi sáng nhìn anh lên giảng đường, bạn tôi sáng đạp xe 20 cây số, thằng đi dài thêm đưa làm tiếp thì thằng thì quán cơm tôi về một gói mì tôm. Tôi về kể chuyện nhau nghe, chuyện buồn vui ngày tháng xa nhà. Tôi về dòng Bắc Trung Nam chia cùng điều thuốc. Rất chuyện vui. Chiều nay trời trở gió đông, mà căn phòng trọ trống không sao dừng nóng. Dòng Bắc Trung Nam hòa chung một nỗi nhớ, niềm thương mong ngóng tình nhà. Biết có bình em nhỏ mẹ cha già, vạch đất mài tranh sát sơ trong giống bào. Lúa đã trổ đồng đồng trao đào ngả nghiêng. Bạn đừng buồn đừng dấu kính niềm riêng, khi ba thằng đã bắt tay làm một. Từng vui buồn san sẻ cho nhau, điều thu khúc chung gói mì tôm bè nữa. Mình xa quê cùng chung chi hương, mong ước mai sau quê nhà có công dựng xây. Bắc Trung Nam cùng rạng rỡ quê hương đẹp giàu, giờ gian nan có sờn lòng đau vẫn bên nhau cùng đi qua ngàn khó khăn trở ngại ngần chi. Dòng Bắc Trung Nam đã qua chung một nhịp nhớ, những ngày đầu tiên mình nghe không kịp cho tròn. Thằng đi nói chi nghe vừa nhẹ vừa cậu ấy nói quê miền Trung nghèo khó, chỉ tự hào một thuở cô đơn. Tớ xa quê nhà từ lúc còn thơ, cha mẹ ra đi hai bàn tay trắng, chỉ để lại cho con giọng nói nghe nặng nặng xứ nghệ. Bây giờ xa tất bản hiền ơi,
miền Tây nước lớn đứng ngồi không yên, miền Trung lũ lụt suốt đêm không ngủ. Chúng tôi vào Đại học niềm vui chưa dứt, bao nỗi âu lo dáng mẹ gầy hơn trước, tóc ba thêm sợi bạc. Chiều nay tin bão phương xa lòng con chúa sống, con chưa về, con chưa về, lòng thắt cơn đau. Có những lúc mình đã định rời xa giảng đường quen thuộc, xa những kỷ niệm hằng sâu trong miền ký ức, nhưng không thể chia tay lòng mong ước của bao người. Kỳ vọng tương lai mình rạng rỡ trong niềm vui chưa dứt, bao nhọc nhằn đã hằn thêm trong mắt mẹ cha. Nhớ tập sách của thầy trao trước lúc đi học xa, trong nụ cười thầy có bao điều nhắn nhủ. Cô bạn gái nhà cách con sông nhỏ, bụi tiền đưa cứ lần lừa tay chèo. Liếu đi, nói nghe đi. Cái thằng ní vẫn có điều con dậu, chiều phạt mi vó gạo nấu cơm, rửa bao giờ cho tao về với cải mông, ăn trải chôm chôm đợi đêm lõm sổ riêng rụng. Rồi tao sẽ đứng bên con sông thơ mộng, nghe bạn gái mi hát bài ra diêm anh cưới em. Thằng này chơi xấu bạn bè ha, mai mốt hắn về làng là giọng lòng xanh xanh. Cậu cứ kể là nếu không có bọn mình nhắc nhở thì mối tình quê hắn đã chia tay từ lâu rồi. Trở trang hòa những tiếng cười vui, quên mất ngày mai gạo tiền cơm áo. Thằng làm quản con đưa làm tiếp thì, để trên giảng đường chăm chỉ gián bằng vui. Nhưng dù sao ta cũng cảm ơn nàng đến đây cho ta biết một tin buồn. Mà nàng đừng mong giải ta bằng sự sách nước ngon nhé. Chị Huynh Kiều, Huynh Quỳ, Huynh Quỳ, chị Huynh Kiều, chị... Thôi chị ơi, nếu anh Linh đã đổi lòng thay giả thì chị còn gặp chị
khói cho cha cô ta. Nhận đi, nhận về đi đi. Tiền mua hương khói có lẽ còn giống bọn chúng ta đây, tất cả chỉ vì tiền. Muốn thanh toán mọi cảm tình ân nghĩa, bây chỉ dùng tiền ra đánh đổi là sống không. Tiền chúng mày không có lương tâm, được cấu tạo bằng mỗi kẻ. Tiền của mày hại nhà hại nước, không sánh bằng mâm áo da dày. Áo da dày quần lai tối tà mà vẹn toàn tình nghĩa quê. Trùng trùng một dải trường sơn, tổn thương tan nát lòng son vẫn còn. Lại miệt thị đến tiền bằng những lời lẽ kêu căng ngu dại à? Không phải miệt thị tiền, mà tôi phỉ nhổ kẻ dùng tiền. Tôi phỉ nhổ anh một con người phản bội. Hỗn láo! Ây quang! Đừng nên nghĩ tới cây quyền mượn quay tướng giật nhà Minh bán nước quân dân như đánh mã vừa mãi quay về kỷ niệm ngày xưa. Nhớ tổ tớ nhớ người bán cổ, nếu anh muốn xem cổ nhân cứ là người xa lạ thì tôi khuyên anh chớ dội tuốt quân ra khỏi vỏ để quy hiếp một cô gái trong tổ hàng gì đã cùng anh gánh cò bên trong hàng. Ê mày lại tôi đang với anh bằng tình nghĩa kim bằng. Tôi biết rằng tôi có thể vươn tay hòa, vì bên mình không tất thép trong tay. Nhưng tôi muốn nói lời tha thiết với Trần Vinh, một người bạn mà tôi thương tôi mến. Dù giờ đây mình không còn gần nhau được nữa, nhưng tình cảm ngày xưa mãi mãi vẫn không rời. Lê Nhu à, bây giờ mày lại tiếp nối luận điệu dạy khôn của Quanh Kiều hả? Ê, đừng mong, giữa tao với mày chỉ có thể nói chuyện với nhau bằng sắt thép. Trần Vinh, tôi khuyên anh không nên gây sự, mà hãy tả lại đây con ngựa Bạch Long Phi. Được, khi nào đầu của tao rơi xuống đất? Không, tôi không muốn đầu ảnh rơi, mà tôi chỉ muốn bắt về con tuấn mạng. Lê Nhu! Trần Vinh, mày đã rơi hương, tội của mày đáng chết. Nhưng tao còn nghĩ tới thâm tình của Hương, còn nghĩ thương cái chết của Trần lão bá sư phụ. Vì lẽ đó tao để cho mày sống, nhưng phải sống làm sao cho có nghĩa có tình, có trung có hiếu. Trả lại gương cho mày đó. Anh Nhu, xin cảm ơn anh nha. Xin phép anh tôi đi bắt ngựa. Lê Nhu, trả lại. Anh Lê Nhu bị chém liền. Trần Vinh, tôi không ngờ mày phản bội nhà thế hèn như vậy. Tử Tung, giữ nó lại và đưa theo tao. Lê Nhu. Trích đoạn Hát Hồ Điệp của Bạch Phong Lan. Thua giờ này em ở đâu? Em có biết chăng là lòng anh như tơ vò trăm môi. Em ở nơi nào, em ở đâu? Giờ đây có biết chuyện anh sâu. Dù xa cách mấy lòng vẫn nhớ, em ở nơi nào?
ngày gặp lại với nhau. Cô lệ nhòa và tiếng cười tắt trên bờ môi. Làng ơi hỡi có hay ước mơ của lòng không duyên, cùng ai vượt ngàn trong gai anh đã đi tìm em. Bảo thú ơi, dù phương trời nào anh vẫn tìm vẫn kiếm em đây. Bảo thú chờ người yêu em trong chờ người yêu, bạn tình làng ơi bao ngày đợi mong, em ngóng trông em ngóng trông một người, em ngóng trông em ngóng trông. Trời ngàn dặm anh vẫn nhớ phương này, có người đợi mong mong anh quay về, cùng ai sẽ thăm mỗi lương duyên đôi mình quên vào nhau. Tình yêu đương tha thiết anh vẫn còn đàn này thương nhớ con trai tim son
được nấu nung trong lòng. Từ thỏa bé rừng núi thân thương dạy cho anh một tấm lòng chân thật nãy không buồn. Tình đã cách ngăn mà anh khắc sâu bao lời thề nguyện. Tình cảm yêu thương không bao giờ thay đổi và vẹn nghĩa với em yêu nơi chân trời đỉnh núi bao la mặt cho bão táp mưa xa. Đêm đêm anh vẫn ra ngồi bên dòng suối, ngày thì lượm cánh qua rơi mắt lại đầy rơi nghẹn ngào thổn thức. Tim anh đây rất tâm trí đạo điên một mối tình cao quý thiêng liêng mà anh ghi nhớ trong lòng. Anh vẫn còn yêu em bằng trọn trái tim này. Cuối đầu gặp nhau lòng luôn thương nhớ, muốn nói thật nhiều nhưng nói chẳng thành đâu. Rồi anh sợ tình mình xa cách, mai kia tay nhau rồi mỗi đứa một. Lỡ yêu rồi không thể nào quên, và trọn đời anh xin ghi nhớ. Anh ơi có những đêm mơ gối mộng mơ, mơ gối sầu bèo bê gió nhìn mình trong vàng bò nhà yêu sương buồn dầm đường xa một mình chúng. Dầu ở hai nơi nhưng đôi tim cùng hòa chung một nhịp. Cô giữ nghiêm tình yêu trong sáng, đừng để giọt lệ đau buồn không chia ly. Người yêu ơi, cô nhân ơi, bước chân chia biệt thì thôi chia lìa. Sống ra sống để biệt ly, nhìn mặt ngược sóng sâu ai sầu ai thầm ai cảm ai thương giờ đâu chia biệt đôi đường nhớ thương. À không quen thì thôi đừng lưu riêng buổi ban đầu, tình ta ngát mây sầu biệt nhau mà chi rồi nói chuyện tư lý. À không tên xa là hơn nói chuyện chung tình để rồi chiều chia xa. Muôn còn hai lý bao la anh vẫn rơi rơi về em trọn tâm chân tình. Thưa bạn, tôi là một kẻ ở từ xa xôi lắm, đạp kể cho bà nghe câu chuyện, chuyện xa xôi của một người con gái, chuyện thương đau của một kẻ sắp đăng trình. Đến quá tôi còn về nơi một thẹn cô, thì mới hay người con gái ấy đã xa sông. Dành lại phút giây hoài niệm kẻ đang trình.
Vương Linh xin gửi lời chào toàn thể quý vị, lời chào thân thương và trân trọng nhất. Mộng Cầm ơi, tới giờ phút này anh không biết anh mang căn bệnh gì đấy nữa. Không lẽ cơ thể này đã chết lần rồi sự sống? Khi mạch máu vẫn còn lưu chuyển ở buồng tim, không lẽ quanh người anh có sự rình rập của tử thần? Giờ đúng khác, nghe cho anh về cõi chưa buồn ơi hay lê nào nề nhẹ đau hai đứa mình cách xa nhau lối nhỏ đường thêm xót xa nay đã tàn theo gió mưa phương trời quy nhơn nhạt nhòa từ nay trong gió lời thảm thương hồn thơ anh sẽ dệt gặp theo mơ lễ máu quà ánh trăng đẹp gió quà chung ý thơ đau thương anh lắm cầm tình đầu giang thì anh mãi yêu em một dung nhan thiên kiều bả mỹ mà từ bấy lâu nay thằng ôm ấp dù phải đi với mình trăng đơn cũng thấy một mùa xuân thanh thầm trong ánh mắt long lanh đưa anh về kỷ niệm tới bếp lửa tình duyên cho ấm con tim anh thì làm sao qua được kỷ niệm ban đầu gặp gỡ đã ngồi bên nhau má tựa kề dây thì thầm đỏ nhỏ nhớ mai nghe em dầu nọt mòn biên cạn dầu đất chuyển trời lại cây lá đôi thay tình không thay đổi hạnh phúc sẽ đến với ta như ánh bình minh tưng bừng trong nắng mới lời vàng son còn anh ghi khắc trong lòng Mộng Cầm ơi có phải đêm nay là mười sao trăng tròn ai sẽ thay anh làm thơ ca tùng nhắc nhở tình mình qua mấy mùa trăng trăng không còn là trăng của tình duyên mà rằng treo dơi dơi trên cành liễu rêu phiền thấm lạnh vào hôn từng giọt sương đêm ướt đẫm bờ mi của người bạn dung tình tình cảnh trái ngang phải đành cảm chịu ôm bao thương đau mà thời gian qua lòng anh thương nhớ biết bao giờ quên kỷ niệm xưa nhớ chẳng hôm nào mình bên nhau tay trong tay anh vẫn yêu dù ta không còn gần gũi bên nhau dù biết chờ đợi chỉ là hoài câu nhưng anh sống với tình em qua kỷ niệm em đêm biết sao kịp về mà em đợi em chờ chắc là mình phải xa nhau mãi mãi vì trên cõi trần này mình không thấy mặt nhau hoặc họ sẽ đưa anh đi về một nẻo trời xa ôm ấp anh hình hài không một người tươi tới thì mong cầm ơi đây là giây phút vui hai tiếng từ lý mình quân vị sắp diệt vua ba đêm nay quân ta sẽ công thành nhưng tôi thì thấy thì không biết ai sẽ là quân mình phạm lại tôi phù sai đi
xương thật lòng ta mong cho ai tha. Giữa xa trường sông pha phù say, đã một thời bá vương đường danh. Chốn cung và bay thế so lo, chốn xa trường chiến công lừng danh. Chiến thi chiến càng hùng mạnh, quan cơm trường xa tiên ngô vương lần muôn phương. Ôi giao thương vô cùng nàng tay thi giờ ung đèn thứ chờ. Trời ơi quân dị khăn, công tây thi đã trộn, nhưng còn tình với phù sâu. Rồi phạm thiếu ba, tây thi sự sao đây? Giữa xa trường như nguy như máu, chỉ tuôn quanh nhớ thương hồng nhạc. Nếu còn lòng tây thi của chiến, ước mơ gì mong mới thành công. Thắng ai thắng xuyên mình đau, giờ nơi trường xa chạch rung dương giờ trong ai. Ôi phân son nhạc màu nàng tây thi giờ đang mong chờ. Nhớ thương đang chờ tương phùng. Tây thi ơi 17 năm gái việc đem thân ngà ngọc vào ngô cung thi hành quốc kế. Tình nước tình yêu tình quân phu tất cả đều rộng sâu như bể. Quân diệt đã công thành như sóng tràn thác lũ đại mưa. Sắp thành quân công sắp đoạt mà giấc mơ hồi hương với ta. Giờ đây sao nguôi lạnh như một đống tro tàn. Phu tu đài ơi từng bước tây thi được bọc gấm nhung tây thi như tưởng rung lòng cảm kích vì tham tiếc vàng son thấy rung động tình yêu. Rồi hôm nay bước vinh quang chiến thắng kề bên tây thi lại đau đớn giờ hoàng thành sứ mệnh. Ngoảnh nhìn lại non sông quân dân nước Việt chỉ một đêm nay thôi sẽ lấp cạn sông Hồ. Tây thi ơi máu lon da trụ diệu trùng vậy ta đến đây cô tô thành đổ nát điêu tàn còn gì đâu lừa một ba dương đạp trên xác vật ta tìm gặp nhau anh khắc thôi. Tây thi quân dương ơi trở lại làm gì quân dương phía sau quân diệt họ tây thi ơi cơ nghiệp của Ngô Bang đã theo cô tô thành tan tành trong biển lửa phù say này còn sống làm chi nữa. Tây thi ơi đây là lần tao ngộ sao cùng ngoài kia trùng đẹp vung reo khói lửa mịt mùng mấy vạn tinh binh nơi chiến trường phơi xác cô tô thành gạch đổ ngói tan nghe lửa reo như tiếng khóc vạn hồn quán trong tiếng gió có lời quan than ngủ tự tư tư phù sa hi này xe vùi thân cùng các bụi tây thi ơi mau rời khỏi nơi này. Quân dương hãy rời khỏi nơi này, hãy bảo trọng lấy tâm để chờ cơ hội phục hồi nghiệp cũ.
thần đắc tội vô cùng. Không, Tây Tây ơi, nàng không có tội gì hết. Ta là vua, đã từng lừng danh anh hùng và chiến. Nay cơ nghiệp Ngô Bang điêu tàn trong biển lửa là tội của ta. Vâng, vâng. Chứ đâu phải là tội của Tây Tây. Tây thì nàng hãy rót, rót cho ta chung rượu nữa. Để nung thêm chi khí, ta sẽ một lần xuống trận tung hoành, đem công nghiệp anh hùng về đây dâng tặng Tây Thi. Quân phu. Tây Thi, đừng khóc. Tây Thi, nước mắt nàng đã rơi ra trong chung rượu. Ngọt ngào, ngọt ngào lắm Tây Thi ơi. Tiếng quân thù rêu vang hơn quang, sông muôn trùng Ngô binh gầm vàng. Nhập men nồng Tây Thi sâu rọt, quyết tung hoành xa chi tồn dòng. Mắt nhìn mắt tuôn dòng châu, quanh hiên trường xa chi hiên ngàn lừng thanh danh. Ôi đớn đau vô cùng tội Tây Thi, giờ xin giờ gian. Không, tại sao ta phải giết nàng? Không, ta không thể giết nàng, vì mười mấy năm nàng đã cùng ta ái ân cùng sơ. Lòng một bá vương đã từng nâng niu bước ngà giáng ngọc, làm sao ta lại vô tâm giết nàng vô tội cho đành. Ta Ngô Phù Say, một vị vua lẫy lừng mộng ba vương, nay đã bất tài làm mất Ngô Bang suy tàn cơ nghiệp. Tình ta dâng tặng Tây Thi, ta nhận trọn phần trách nhiệm, sao lại đổ tội cho nụ cười xé lỗ làm đổ nước yên thành. Tây Thi, Tây Thi ơi, tai ta không còn nghe tiếng quân reo, mắt ta không còn có thấy cảnh điêu tàn đổ nát. Ta như đắm chìm trong trăng thanh xuân mát, và mơ hồ nghe liêu rít tiếng chim ca. Tây Thi không còn ngủ say bên cạnh anh, hãy ra nhìn về một nhan sắc tiên kim. Tây Thi, trong vòng tay cô nàng, ta bình yên đi vào thiên cổ. Tây Thi, Tây Thi, dịch biến Tây. Đập mình trên chiến mã phi mau, đạp sát quân binh vượt tường cao chân chờ. Nhìn cô tô chập chờn trong binh lửa, mà lòng thầm lo sợ gương.
cháu vô tình không tiếc ngọc thương. Phải chăng tiếng của nàng gọi ta trong gió? Thần mã ơi, hãy mau ta kịp đến nơi. Tây thi ơi, hãy gắng đợi gắng chờ khoảnh khắc nữa thôi, chúng mình tương ngộ. Mười mấy năm dài nhớ thương chờ đợi, nhìn dòng nước tiễn đường dời dời tôi xa. Ta tưởng như nàng đang soi bóng nước thái hồ, ta giận mình không là căn ở cô tô. Để đêm đêm dỗ giấc người mình yêu quý. Kìa, lửa, lửa đã vươn lên trên cô tô đài cao vút. Biết ta có còn đến kịp hay không? Chiến mã ơi, hãy lao thân vào lửa đỏ, băng hào vước lễ cho ta gặp nàng. Kìa, thiếu ma. Tây Thi. Phẩm. Đại ca quên đây. Đại ca. Cô bé hãy ăn lọc. Đại ca đến đây vừa kịp lúc. Kìa, lửa đã bốc cao, cô tô đài là nghiêng ngả. Tây Thi ơi, ta sẽ đưa nàng thoát khỏi vòng nguy hiểm. Dừng lại đó. Phạm đại ca. Tây Thi. Tây Thi xin thiếu ma đường tình. Nay lỡ tình xưa, trước lòng lưu luyến như xưa, có quên qua tàn tạ rồi, xin hãy quên ơi ơi chàng. Làm sao quên với bao ngày mong nhớ sầu thương, nước yên tình sao chàng còn gì. Đại ca ơi, Tây Thi sợ lại đây cùng với cô tô vùi thân trong biển lửa. Mười mấy năm bến tiền đường vẫn một lòng nhớ thương, dần trăng cũ nhưng trăng ở cô tô tròn khuyết đã bao lần. Đại ca ơi, xin chớ bần lòng, có xa gì một cành hoa trong biển lửa mà khắp anh hùng phải vào hiểm sao. Phạm đại ca, đại ca hãy về đi, đừng bận tâm đến Tây Thi làm chi nữa. Qua đã tàn xinh để qua rơi theo gió, đừng nhặt qua dưới đất dễ thương quý mùa. Tây Thi ơi, mười mấy năm qua đôi người ta vẫn một lòng thương nhớ. Tây Thi vẫn là Tây Thi của ngày xưa, vẫn là cô bé giặt lúa ở Trữ La, làm ngỡ ngẩn lòng người, làm ngơ ngẩn lòng của đại ca. Một chiều nào lòng buông tay khâu, nhưng Tây Thi bây giờ không còn là Tây Thi của ngày xưa. Cánh hoa thương ấy đã dáng dài sương gió. Trong lòng em, đại ca vẫn là người quân tử, là cố thủ dương tàn che nắng che mưa. Nhưng Tây Thi giờ không còn xứng đáng vì đại ca, xin đại ca đừng đem lòng thương.
ngộ cùng đất nước, gặp lại tình thêm thẹn với tình. Đại tới dòng nước ngày xưa đã xa mãi tìm đường, dân trắng hẹn không về soi bến cũ. Lần tái hội này xem như mình dính đi tình, khi ngộ của người xin hẹn tiếp lại sinh. Tây Thi, hãy xem chuyện đã qua như giấc mộng. Cơn mưa xuân đem dòng nước cũ về lại với tiền đường, và trong lòng đại ca còn sáng mãi một dần trăng. Tây Thi ơi, anh sẽ đưa em về bến mong, hãy đợi đại ca. Đại ca, đại ca hãy dừng lại đó. Đại ca bước thêm bước nữa, em sẽ quỳ mình trước mặt đại ca. Tây Thi, rơi buồn đời nhi nữ nhan sắc, phấn son đành phai phu tình làng. Tháng năm dài xe sắc thương nhớ, chiến dinh tàn nở đau từ ly. Nhớ nhau chỉ trong mộng thôi, làm sao tròn trinh dâu yêu đành phụ tình nhau. Ơi ơi ơi, hát lòng cùng nhau thương ngô sao đành đoán tình. Đại ca, Tây Thi này không còn con đường nào khác hơn cái chết. Ra đi vì nước em đã quên rồi nỡ nước. Đại ca vì trốn tình mà em đã phụ tình. Với ngô phụ sai, em đã tiếp tay làm tiểu tan cơ nghiệp của chồng. Em không thể đem tâm thân quen ngô này về với đại ca để đáp tạ lòng trời đế. Xin đem cái chết này để đền đáp những tâm tình chi ngộ. Xin thương về phương Nam, một lại này ta tối cùng đất Việt, một lại này đáp tình của đại ca, và một lại này xin gửi phù sa. Quân vương ơi, xin chờ thần thiên chỉnh điện đại ca danh bé. Tây Thi, Tây Thi, nàng đã vùi thấy trong biển lửa, thì lòng của đại ca cũng sụp đổ với cô tô. Tây Thi ơi, em đã về với cõi thiên thu, thì kể từ bây giờ cho đến ngàn sau, sẽ không còn ai gặp đại ca nữa. Gửi thanh danh cho biển lửa, trả công hầu cho gạch ngói của cô tô. Xin từ tạ Việt Dương, xin giả biệt mọi người, thảm lễ này xin vĩnh biệt. Tình ra chỉ là ảo mộng gì trong cuộc sống. Hôm nay giai cấp hèn sang đã phân chia tình đã đối ngã. Em là con chim quý phải sông chốn lâu xuân, nên tôi nào dám trách chi ai, chỉ trách mình vô duyên bạc phận. Rồi hôm nay khổ đau một mình ôm trọn lầm lũi trong đêm, với đôi chân không bao giờ biết mỏi. Đành vui chốn kỷ niệm buồn đau để cho em yên tâm, với niềm hạnh phúc thông thả ung dung mà cất bước theo chồng. Xin chúc cho ai đẹp mà ai duyên nồng, đừng nhớ đến anh những chiều hò hẹn đã tô thắm hương đời em trong khoảnh khắc thời gian. Cuộc tình nào cũng có lúc hợp rồi tan, em hãy quên đi đừng bằng tâm suy nghĩ. Hãy xóa đi hình bóng anh trong tâm trí, để bình thản bên chồng mà trăm năm hạnh phúc.
ơi, em lanh mà tình thương chất thật, chứ đâu mà những chuyện cao sang. Mình không duyên nợ đừng chờ em, chẳng phải tại ta không cách ở trường. Đời mình sinh trong nhà giàu, tại vì ta không lối đạo nên tình mình đành cách xa nhau. Tình yêu gian dở là tình trong mơ, khi chúng mình yêu đâu biết chuyện. Một trời mây vàng tiên tiên, cuộc tình hai ta sắp liền, chỉ còn hình bóng trong tim. Hãy khóc đi em, khóc cho núi lở non mòn, cho lòng thôi em vẫn dương thề. Hãy khóc đi em, thế nhân trở về cát bụi, chỉ còn anh với em thôi. Làm sao chống lại định mệnh đôi ta, yêu chẳng gần nhau duyên mới nhạt nhòa. Đường tình ta không chung lối, đừng buồn xa nhau quá rồi, chỉ vì nghịch cảnh sự toan tính thì tình mình chắc phải nghĩa. Em đã yêu anh từ kiếp nào cho dấu mai sau, đời yêu bế dấu cũng đành chấp nhận thương đau. Đừng đem cây đắng cho nhau cho cũng đàn lỗi nghiệp thương đau. Cho anh muốn thoá để ta ru cho trọn kiếp say nồng. Anh có biết đâu đời của em sao quá bạc phần, đêm nay chúng ta cùng nhau tâm sự để khỏi phải ngậm ngùi trước lúc xa nhau. Anh có chỉ còn riêng tôi giàu cô đơn từng đêm bao giọt sương khuya còn vắng vắng coi nhé tương lai ôm coi mộng riêng mình. Anh chỉ mong em được hạnh phúc trọn đời, vì nỗi đau khi anh sẵn sàng chấp nhận chớ sống bao giờ oán hận. Đã yêu là chấp nhận hy sinh cho người mình yêu được vuông tròn hạnh phúc, chứ không thể nào dùng tình yêu mà ép buộc giành giật trong tay một tình cảm xa rời. Đã
mang giày xéo một linh hồn. Đừng dung dậy hương yêu cho một kẻ hận đời. Tôi đã yêu và đang đau khổ thì xin nàng đừng thêm khổ cho tôi. Một lần yêu là ngàn đời thương nhớ, tình đã không tròn lối mộng dở dang. Vậy xin ai bỏ qua tà niệm tình bạn sơ giao được đẹp mãi muôn đời. Anh Cường, cuộc tình mau phai như dần trăng vừa tàn, mà tình hãy quên tình mang lắm tan thương. Tình bạc như dối hay xuôi khiến tình sâu, tình ơi ôm hận suốt đời để cho tình mãi quên nhau. Anh Cường ơi, em sẽ thương anh rồi ta sang đò son còn mãi ngóng trông. Thuyền tình đã tách bên sang sông thì anh lại tìm vui ở bờ bên khác, để quên đi bao đớn đau ngày dài và tìm hương vị đê mê cho ngất ngây xua đuổi cuộc tình buồn. Vòng tay em đã mở rồi, mong người quân tử ngỏ lời ơi. Là cậu Cường ơi, ông nó mất tiêu rồi không biết nữa. Cậu Cường ơi, mình lọt vô băng cướp rồi, khổ nữa nè trời. Ở đợ thì bị chủ đuổi, mà đi bụi đời thì gặp băng cướp. Bởi vậy kiểu này chắc về đi tu quá ta, mà không được nữa, đi tu cũng không được. Bởi vì vào chân tu thì phải ăn chay, ăn chay xong rồi phải cạo đầu. Ôi ơi trời, làm ơn cứu giúp cho những ai còn đang lầm lỗi về đường ai, về nẻo tương lai. Đừng gian dối chi đời đường thương đau này ai nhân gian, ai chưa qua chưa phải là người. Trong tôi đời là uống giờ đòi tay trăm ngàn cam vô. Nó là đẩy đứa hàng xẻo trái tim thật thà chân chất từ một cuộc sống miền lưu tay buồn chẳng lắm chỉ trong phút chốc mà đã đổi tay như ánh đèn màu trong đêm phố thì họ nào nghĩ chi đánh câu lưng thường đáo ly dứt bò nghĩa nhân không cần chữ cầu ước vọng cao sang đã làm nát tan những tâm hồn trong sáng. Nhắm mắt đưa chân lao sâu vào tội lỗi thì hỏi những ai đang lầm đường lạc lối, hãy trở lại đi với con đường chân chính đừng để thân dinh mà lòng mình quen ngố. Dù có gian nan hay vô vàn cực khổ, dù nắng dù mưa dù dài dẫu hôm sớm nhưng đốm lửa trong tim luôn rực sáng không mờ. Dù có lao đao hay lẫn đằng muôn phần thì ta cũng giữ giữ lòng ta nên. Đừng nên nhắm mắt để mà đưa chân hèn sang cao xanh bài sân. Đời tay như bài con, làm sai thì chẳng đêm nào. Đời là phương thuốc tê cho những ai gian tình gian nghĩa, nhưng đời cũng là bóng tối âm mưu cho những kẻ tham sang phù có dứt bò nghĩa. Nhân kinh bằng trận phú không đủ lương tri, chẳng còn lý trí họ nào nghĩ gì đến những con người còn đang cảnh còn da tóc môi tim để tìm sự sống. Môi ngán ngầm tay hai chữ tương lai trên cõi trần gian thật nhiều cay đắng. Kẻ thắng người thua, kẻ mua người bán, danh lợi đua chen đã đánh mất đi lý trí.
bà ơi chớ giả nghĩa giả nhân, cái hồng che đậy một việc làm nhơ nhót tiếng yêu thương. Giờ tôi trả hết để bà cùng với người xưa nuôi lại mộng ân tình. Hãy để cho tôi ôm đau khổ riêng mình, tôi đã ngu nên mới cưới về lấy một thể xác, mà tâm hồn thì gửi tận nơi đâu. Bao ngày chúng sống đã qua, tôi phải bỏ những yêu thương lo lắng. Mình ơi, giờ chợt hiểu ra thì tôi mất trắng, mất cả niềm tin và mất cả người tình. Mình ôi cô đừng khóc nữa làm gì, giọt lệ sâu in hình bóng chúng tôi. Thôi cô đừng khóc, cô đừng khóc, đừng khóc nữa, đừng để lòng tôi trở lại kiếp nô buồn. Khóc làm chi lệ đắng thêm nhiều, mối duyên tình giờ thêm đắng cay. Cả thời gian là cả một đêm dài, biết lòng ai có son sắt chung tình. Hãy hiểu cho em mà mình, bà hãy nói đi, bà hãy nói thật lòng mình. Chứ một đêm qua bà nằm ở trong tay bọn nó, làm sao tôi biết được chuyện gì nó đã xảy ra. Mình ơi, một đêm 12 tiếng đồng hồ, 12 tiếng đồng hồ đó là một đêm. Trời ơi, chỉ một giây thôi thì đen thành trắng, cuốn chỉ một đêm dài thì trời ơi còn chi. Quyết Khải Quyết Hồng ơi, đứng trước mặt ai ngươi ta mới tỏ thật lòng ta, cho ai ngươi được biết ngay mấy năm qua ta sám hối ăn năn những tưởng thời gian bôi xóa hết nỗi ưu phiền ân quán. Bỗng một hôm về ngang bên tầm dương, ta thấy cây trường thương năm cũ, ta mới biết dòng ngõ kẻ thù xưa còn ôm nặng môi thầm thù. Quá khứ chồm lên và dị dáng đôi mòn, một phút suy tư ta để lòng mình lắng dịu, khi thấy con kẻ thù đã cứu giấc cứu nhân. 20 năm trước cha gieo rất đau thương, 20 năm sau con gieo mầm nhân nghĩa. Người đầu bạc kẻ tóc xanh, nên ta hỷ xả với hồi kinh nguyện cầu. Cầu nhân ông vừa bỏ phụ thân tôi gieo sắc quan thù gì? Ngày xưa ta và phụ thân ngươi là hai tên cướp biển tham giao. Một hôm vùng trời biển động, cha các ngươi bắt ta lao mình ra biển cả, để ở nhà tự thông với vợ của ta. Rồi sao nữa? Cầu nhân ông hãy kể tiếp đi. Rồi một tia nghi ngờ lẻ lên trong tiềm thức, ta vội quay tiền về giữa cơn giông bão. Và sự thật với ta vừa nói đó, một đường thương ngọt liệm đã giết chết vợ của ta. Hả? Còn phụ thân các ngươi ta bảo hãy về đi, lỗi là tại con đàn bà dâm đàn. Nhưng bạn ta là một anh hùng hảo hán, đã lấy trường thương mà quỷ hoài thân mình. Trời! Ta biết rằng nói sự thật sẽ chẳng ai tin, nên bẻ gãy căng thương và tự nhận mình đã giết. Cũng từ đó ta mai danh ẩn tích, đến nay gặp con bạn mình cũng vừa đúng 20 năm. Thank you.
xa mà kiếm một người đơn, trái tim em chờ ngày tình. Dân đừng mơ chim còn bay, bước phiêu lưu còn hướng chung nhà. Ôi người đi nỗi buồn kia, những đau thương đành dừng khi nhìn. Người đi đau buồn chi, chúng ta như là gió bay đi. Đau buồn kia chấp nhận thôi, hãy coi như là thoáng mây trời. Khi bình minh nắng lên, chim muôn đốn vào tưng phải là mùa thu, nhưng dương lá vàng rơi rơi. Anh mới anh người trai, người mà em mong chờ. Dù bao tố cuồng phong, nhưng không chia cách tình đôi ta. Ơi người yêu của anh, xa cách biệt ngàn dặm, dù bao tố nạn ơi, quyết không để tình ly tan, quyết không để tình ly tan. Hàng sinh yên trên nơi anh ra đi giang hồ hành hiệp, thời gian thấm thoát trôi qua là chuỗi ngày thương nhớ đêm la. Ngoài quang vắng đêm từng đêm trong tâm tưởng, anh nhớ về người con gái có sắc đẹp má mỹ thiên kiều. Như một đó phân lan thiệt mà đang đợi giữa mùa xuân, làm cho bóng tin đêm nay nữ sát thủ sẽ xuất hiện. Sau khi làm tròn trách nhiệm của sư phụ giáo phó, anh sẽ cùng em uống trà. Yến Trinh, thôi đừng buồn anh nha. Thôi đi, anh cứ nghĩ gì nữ sát thủ không à? Chẳng bao giờ anh nghĩ nhìn thấy em. Có chứ. Mà nếu em là nữ sát thủ thì anh sẽ nghĩ như thế nào? Thôi Trinh ơi, em đừng đùa với anh. Nhưng nếu em là nữ sát thủ thì anh sẽ... Sẽ như thế nào? Sẽ tôn thờ suốt cả đời anh, giữ tình anh mãi ghi lòng. Dù mai đây xa vắng đôi nơi, lòng anh thương chỉ có em, không thể nào phai lãng trên nơi. Mới nghe lời anh vừa bày trong lòng, dù mai đây đôi ngã đôi nơi, lòng em đây yêu chỉ anh thôi, khiến tôi mừng mãi. Xám dần như
chặt vào nhau từ buổi ban đầu gặp gỡ lòng đã mến thương ngoài còn nghe ngay sợ cảnh chia ly sầu bị áo nào định luật ngàn xưa tới nay xin em đừng buồn đừng trách có cuộc họp nào không tan buồn nào không tan gặp gỡ nào không chia ly em hay gạt lại sầu bị không tình nào em mà đâu ai đi mà không dấp ngã đôi chân em hay nhìn ngoài kia đôi cánh chim bay lượn giữa trời xuân còn mỏi cánh chim đơn anh ôm ấp trong tim thương hình bóng bạn chung tình Yeah.
Trời ơi, còn đứng nói giả nữa. Nàng hãy nghe ta hỏi. Dạ. Đã hứa gả cho bao này, tại sao nàng còn theo lão thái sư chứ hả? Ôi da. Ôi da. Ta tiếc quá nè. Không phải như vậy đâu, không phải như vậy đâu Phượng Thiên chàng ơi. Ôi tình dương doãn bàn mơ, duyên cơ đâu thay lệ trao đào. Không nhớ câu tao gửi cùng nhau. Ôi khi phòng giang đâm ly trần, sao người hùng không hiểu điều thiền. Sống nước qua xuôi dòng bèo bọt ngơ ngang. Thương bố sao dòng tâm vô tình, nàng vui tình cha bố ôi thái sư. Cha con dành giật tình. Lỡ Phụng Tiên chàng ơi, nếu chàng hiểu rõ khi tái sư đem kiệu ngọc đến đây nói đón rước điêu thuyền về họ chuyện của Lỡ Phụng Tiên nghĩa tớ còn biết phải làm sao. Đồng thái sư cả quyền chúa thượng sanh sát nắm trong tay, đã dụng tâm cố tình chiếm đoạt hương trinh nhan sắc điêu thuyền. Một kiếp cô vui sẽ vượt đành tâm lối tề dân nguyện. Chàng đâu sợ nước mắt đau thương rất theo dấu ngựa, chúa số tâm tình thì vô quý mạng quyên sinh. Nên nào mong chờ một lần gặp Lữ Phụng Tiên để được đem với tâm sự giải bài. Thôi đã tội nguyện sao buổi gặp mặt hôm nay thì mới được yên tâm liều mình trọn tình gieo yêu. Nàng vẫn còn nhớ ta là nghĩa tử của Đổng Trác hay sao? Trời ơi Lữ Hồng Hầu, sao chàng đành nói vậy? Sao chàng không chịu hiểu là hạnh phúc gì đâu khi kề cận vị quan già quyền uy mạnh mọn mà sức lực thì yếu. Thôi thôi, ánh mắt đẩy đưa lời nghe dịu ngọt, chớ không phải đau cực thầm với quyền thái sư trùm phủ cả sang ngàn. Làm hầu thiếp cho thái sư nào kém dương thì mặt chuốt ngọc cao ngàn. Còn Lữ Phụng Tiên chỉ là một viên tướng kẻ, kẻ sức ân tình nhưng quyền thì tùy thuộc ở thái sư. Tài của ta thừa sức để cử đánh bạc sơn, nhưng quý thì không đủ lấn quyền thiên tư. Nàng so sánh đôi bên, một già một trẻ, làm vợ ông hầu hèn hơn tiểu thiếp của thái sư. Lữ ông hầu, nếu chàng vẫn còn nghi kỵ chưa tin lòng thiếp thì thôi, thiếp xin liều tác nơi đây để trải giả đá vàng. Điêu thuyền, điêu thuyền, Lữ Ương Hầu. Thôi ai cơ đừng liệu mình đau đớn, do ta ghen hơn nên nặng lời. Điêu thuyền. Chàng tiên ơi,
càng suy càng dẫn cho loạn thần đóng tác, sao cướp đoạt tình con cho loạn nghĩa càng thương. Thoáng giữa ngọc kể hương mà hồn say ngây ngất là thường. Tiêu thuyền ơi đừng khóc nữa, ráng đợi ta sẽ vì nàng mà đoạn nghe cha con. Ta biết thái sư vốn chỉ là người dân, vì chút nghĩa riêng mới xem như tình thâm phụ tử. Đừng khóc nữa điêu thuyền ơi, anh hùng khí đoạn nước mắt dây nhân làm não già anh hùng. Mặt người tình như tơ trúc văn mạnh, ngài âm thầm trong mơ thương ai đêm nhớ thương khó quên tình sâu. Đời anh hùng tài gieo thái sơn, quyết kiếm dây nhân về bên gối chung đời. Phụng tiếng ơi lời hại nhớ lấy lời, đừng bỏ tiếp mỗi mòn chờ đợi. Bên thái sư già tay run gối mỏi, khóc giữa thân quê tàn éo một đời xuân. Cha cha bố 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 hãy chung hình tử giỏi chung hình tử giảm cả gan giục dĩa mất gừng của cha mày sao hả bố? Bố chạy đâu cho thoát khỏi tay ta? Nó chạy mất rồi, mệt quá, mệt ơi là mệt. Tiêu thuyền sao nào dám thắng bộ ta? Khốn nạn! Thái sư, khoan cho tiếp giấc mơ. Khoan à! Rõ ràng ta thấy chẳng sai không lầm, nàng ngã trong vòng tay. Mơ sai chàng tiên quy bất hiếu nhi, còn có duyên cha mình. Tin lời to với thái sư dùng tình, lòng sẽ khi dùng xếp gì nữa chứ. Dùng tiên là nam nghi sức cứ sơn, em dưỡng tình thơ đào. Sự dài nhân khánh rơi cả hùng anh, tình đến duyên nào sai. Ta tuy già nùa đâu kém sức trai, đâu kém khi hùng anh. Nát lòng phần giới thái sư càng lời. Đừng nói nữa. Tướng tiên mỹ nhân điều thuyền ta thi tha yêu nàng. Hỡi sư ơi xin đừng ác tính tơ tưởng cổ nhân bao cơ hệ giai nhân tương ngộ anh hùng là mẹ sai. Lệ dù sao tiền thiếp còn phải như có cương thường đạo lý về với thái sư. Đối với phụng tiên điêu thuyền coi như là nghĩa mẫu, sao lại có thể trơ chiêu đem lòng muôn thú mà dở trò đổi lộ thai lê cho miệng thế dèm pha di su đến muôn đời. Cơ chính mắt ta đã nhìn thấy rõ ràng rồi. Thái
sư, thái sư chỉ thấy mà thái sư chưa hiểu. Còn hiểu gì nữa, khi điêu thuyền nằm trong tay của Lữ Phụng Tiên chứ. Thái sư có hiểu rằng thiệt như thái sư dạo qua gieo Phụng Tiên bới buông lời bướm mong cất nhà, ánh mắt đam mê cuồng vọng sức anh hùng, thi quyết tự trầm mình Phụng Tiên ôm ngăn thật vậy sao? Nếu mà thái sư không tin tiền thiếp, thôi để thiếp chết, thiếp chết cho thái sư về già. Ai cơ ơi nàng, hãy nói ngờ đi, nói cho thật cho xuống những ý tình vô lương của thằng con nuôi bất hiếu, đừng ngập ngừng cho ta không nghi nàng nói dối thiếu sức trẻ như thái sư quyền tùm thiên tự đủ kiếm cho nàng viện phí chung không đổi giả thay lòng. Đau lắm ai cơ ơi khi nghĩ thằng bố đẹp trai còn là một trang dựng tướng anh hùng, thiếp có thể duy tình mẫu tử với trang danh tướng, chứ sao lại sai tình ân ái già đạp nhân lương. Ôi lời ngọt em ru ta cũng muốn tin nàng, nhưng nhìn lại tóc râu ta đều đêm bạc, nhìn lại nàng đang đổ xuống thì ngát hương que sắc, lòng ta cứ bàng hoàng e sợ chớ phù vong. Thái sư, nếu lòng thiếp mình như quả cam à, thiếp xin lột vỏ ra cho thái sư đi thôi. Còn lòng ta như quả vít, những cái nhọn sẽ đâm nhói tim gan. Hẳn từng tuổi này sao ta mới gặp nàng. Nếu lòng em thương ta im, thề xin chính khi có trời đất xoay. Còn ta nếu không yêu nàng tha thứ, chẳng phải lo hơn đêm chi đớn đau thương. Ta thấy sư đường chiều lòng luôn luôn dấu điêu thuyền ơi. Thân thiết như tơ đào vào vòng tay cũng nương tình ấy. Dẫu cho điền phận không tin lòng này thôi, thiếp xin quý thần chờ rồi. Đòi chết làm chi khiến cho lòng ta thêm bối rối. Mưu ác đạo thiên nhân trí gây khiếp quay tám còi sao giới, tình yêu ta lại quá vụng về khờ dại. Chẳng hiểu tình yêu đẹp ở những lời chưa nói thô bạo, nghĩ năng sắp gây cảnh hồ tan kéo ra cho cầm loan phim gái tơ chung. Ta hiểu cho dẫu Phụng Tiên là trang mi màu anh hùng, với cây Phương Tiên quả kích tài danh lừng vô địch, nhưng lòng tiếc ngọc thương qua chưa chắc đã hơn ta mà. Nhưng mà Lữ bố là con, còn thái sư lại là cha. Ý nàng muốn nói là còn đạo nhân luôn trung hiếu. Ai cơ ơi lời nàng Ngọc Châu, giờ đây ta đã hiểu, đừng vội quyên sinh làm đau nhục một thái sư già. Thái sư, nói vậy thái sư không còn nghi quan tiếp nữa có phải không? Phải, ta đã hết nghi và ta yêu nàng lắm nàng ơi. Thái sư, coi kìa, thái sư nhai râu làm râu ướt hết đi kìa. Thái sư ơi, xin cháy xuống râu hùm như cháy xuống ghen hơn tình yêu sống muôn năm. Trải qua gió giông tâm tình, giờ này thì sáng trong trời thôi. Ai cười? Thái sư, nàng ngồi trong lòng ta mềm mâu hiếm, bước sâu như là
nàng đang xưa yêu thương. Hỡi ơi nếu mai xa lìa thì lòng già nhói đau thuyền ơi, phải chi giữa khi xuống thì tình này xứng danh tình yêu. Hãy xin ơi xin đừng nói những lời bao số cơ để cho tiếp vui tròn câu phú sướng phù tùy. Nàng ơi yêu nàng ta thấy mùi cay trắng, nhưng còn chưa chọn tương tiêu phải có kém mây. Dẫu ta da mặt da mai trắng râu bạc tóc, nhưng tim đã vẫn còn non. Bến cứ chờ thuyền về đổ lại con neo,
thuyền cứ dừng chân không thèm ghé bên. Nước cứ đẩy đưa thuyền cứ trôi lên trôi xuống, không chịu ghé vào làm bến phải mỗi mòn trong.
tình dương diệu hòa chân cách đồ gom lấy chiều không lòng lấy càng đài không tuyệt mỹ không kiêu sa nhân sắc xảo mưu mà cha nó bình qua mẹ cắm đo hồng tươi thắm lại ước mơ cuộc đời hạnh phúc tùy chung mẹ vẽ vào bình con chim sao hót liêu lo cha vẽ con gà gái gọi tiềm năng còn say ngủ vẽ tích nền xanh niềm tin bằng cái tiếng thầy, tôi nghe nó khó chịu cho tôi lắm. Vậy chứ thầy muốn tôi gọi thầy bằng gì? Bằng gì cũng được, quyền của em mà. Dùng tiếng thầy xứng hơn thì thầy thấy khó chịu, còn dùng tiếng nào nhẹ nhàng êm ái khác, bụng dạ của thầy đã biết tại sao thầy không chịu nói ra. Nguyệt, anh đang cúi đầu chờ ân huệ, em rộng lòng tha thứ cho anh. Kẻ gây cho em khổ đau lần đần, suốt cuộc đời chuyên ngờ dở dàng. Lương tâm của thầy cắn rất chắc, tôi mong chuộc lại lỗi lầm xưa. Để chiều ý thầy, tôi sẽ gọi thầy là mình hoặc ba thần tâm. Mình ba thần tâm, nếu được tiếng mình có nghĩa là em đã sẵn lòng ta. Nguyệt ơi, vậy kể từ giây phút này đây, tao im gọi tên nhau cho đến hơi thở sau cùng. Nửa đời còn lại anh với em gắn bó mạnh nồng, tuy không đường hoàng sao trước có nhau. Người ta nghi ngờ đặt hạnh dấu hỏi, nhưng làm sao họ hiểu được anh với em đã vượt qua khốn khổ gia đình mà chúng ta nối lại mối tình xưa gian dở. Tỷ rằng một
vào quá khứ thì hiện tại chỉ có mình tôi đau khổ. Còn nếu như vừa ý anh thì vợ của anh sẽ đau khổ với anh. Thôi thì của chúng ta, Hằng Tâm đã tốt nghiệp ra trường, sắp tới đây anh sẽ chọn ngày lành tháng tốt để vợ chồng mình quan hệ nâng ly. Chúc mừng con trong buổi lễ thành hôn. Tâm ơi, thương con mà chỉ định gửi quà trong ngày cưới, chứ danh nghĩa gì mà mẹ dám nghĩ đến chuyện nâng ly? Em định gửi quà gì cho con? Đây, mặt gối tiêu còn dáng dở. Em Quyên Hương, trong ánh chớp nền trời ấy đó, Quyên Hương và cuộc sống tuyệt vời. Dịu dàng từng đường tim môi chỉ có trái tim sắc son chờ mong. Nhịp nhàng hướng trời xa thầm duyên nữa đôi sắc son tình chung. Vậy mà bao năm trời rồi em vẫn dừng chân như người qua đường xa lạ. Trong khi đó anh ôm ấp nâng niu một tổ khuyên hương em đềm hạnh phúc. Còn em thì lạnh lùng từ chối, khiến cho anh đây thêm nát ruột xé lòng. Nguyệt, em hãy cho anh một ân huệ đi Nguyệt. Chúng ta hãy dành tất cả những gì tốt đẹp cho con. Còn chúng ta phải sống xa nhau như đôi chim quyên ương trong hoàn cảnh khắc nghiệt khi thời tiết đổi thay. Một con không mới bồng bềnh trong biển cả, khi con còn lại một mình nương sức gió dần tan tan ngày ngày gào to trong sóng dữ. Hương xưa đã giờ làm đôi mỗi người một ngả, chúng ta xuôi vào bước chân con đang chập chừng trên đời. Khoảng thời gian tâm tôi xa vời, thằng Tâm nó sẽ như thế nào trước cảnh chờ đợi ta? Lời mua danh buổi giao thời mới cũ đổi tay, ta biết nói sau đây cha mẹ xưa từng ngăn chia duyên ước, thì thôi vui với quân thơ hạnh phúc chung tròn đã qua lòng ta. Vì dân xưa qua rồi thôi quay lại làm chi, kỷ niệm xưa hãy dung vào
không biết đi đâu nữa kìa. Nói với người ta là đi chút xíu thôi à, mà đi từ sớm tới giờ không có chịu về nữa. Giờ này không biết mấy giờ rồi nữa. Sao tôi nghi quá. Ủa bà xã, bà xã nói xấu gì tôi đó. Anh đi đâu tới giờ mới về đó? Thì anh đi... Anh đi đâu? Anh đi chạy thôn chứ đi đâu. Anh bảo với em rằng anh đi chạy tôm. Anh đi từ năm ngoái đầu hôm. Mà giờ đây lòng vòng lẫn quấn, miệng lèm nhèm trong mà bắt chán chán chán. Ôi thế ai còn ham. Em không nể nang gì anh đây thật sao? Nể gì mà nể. Suốt đêm dầm lạnh lẽo giường bao. Thôi đi dốc quá à. Vừa vô đây dừng chân phút chốc, lì một làm cho lòng sưởi ấm ấm ấm. Em chẳng thương còn hâm. Thiệt là khổ ghê vậy em. Người ta giàu nên dư ăn dư mặc, còn mình nghèo anh phải vất vả đi chài tôm. Suốt đêm từ lúc sáu hôm, tôm đâu em chẳng thấy. Hò tôm đâu em chẳng thấy, chỉ thấy ngày nào anh cũng hay đi. Bà xã ơi, sao cứ nghĩ xấu cho anh hoài. Anh ráng chài con tôm chừng 40-50 kg, đem về cho em nuôi cả mẹ lẫn con. Ê mày thằng đét ơi, em đừng có nói chơi nha. Đâu có con tôm nào mà cân nặng quá trời quá đất vậy, phải không? Vậy chứ em nghe chị Bãi nói á, có nhiều chỗ câu tôm, một bà một ông nè ngồi xù xì với nhau, con nó ăn vô số kể. Thôi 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 thôi, anh biết rồi. Em ghen hả? Ghen cái gì phải không? Thế, ai thèm ghen. Chài tôm ra không thấy, chỉ thấy miệng anh lèm nhèm trong mà mắt chán à. Tử chuyện gì với cái chuyện mèo chuột thì em đừng có để ý. Anh không có vậy đâu. Phải không anh nha? Mà thôi em không có tin đâu. Nghe anh nói nè. Anh chịu cực với chiếc xuồng con, ngày đêm trên sông nước, là để kiếm cho vợ anh những chén cơm đầy. Vậy chứ tại sao nè, gần em mà anh nuôi rượu như vậy? Thì em nghĩ coi, suốt đêm anh dầm xương lạnh lẽo, mình phải tấp vô đây lị làm cho cái môi nó bớt tím, cho cái cẳng nó bớt rung. Biết phải vậy hơn đó, hay anh vừa chài được mấy con tôm loại một, bán lấy tiền để đi uống rượu để ôn. Đừng có nói vậy mà. Em cam phận lấy người chồng ngư phủ, anh đâu đành lòng phủ bạc tấm lòng son. Em mà trông thấy chắc em mê liền anh thôi.
Em biết không, đi chạy bữa nay làm như có ông bà khuất mặt khuất mày đi theo giúp đỡ vậy đó. Vừa dở mé đầu dính liền hai con tôm hùm bự chàng, lưới thứ hai có năm con tôm đất, ba con tôm xú và một chú tôm hùm. Mẹ thứ ba, thứ năm, thứ sáu anh bắt muốn mệt nhừ. Nhưng mà đục đâu chạy đâu sao em không thấy? Hay là anh thấy rắn vẽ rồng để chọc quê người ta phải không? Anh rộng tôm dưới đìa cho nó không chết, để sáng mai em đem ra chợ bán tôm vẫn còn tươi. Nghe nói mấy bữa nay tôm đang có giá, sẵn đó mình mua vài khúc giấy mai đồ. Anh đi thì em cùng ra nơi đìa nghe. Anh mang chài em xách đục về. Lừa dạy cốt em ngồi em nương. Mình khề hà nhâm nhi cho sương sương sương, y lít cho tròn. Biết chồng cực khổ mà vợ chưa có dịp chăm sóc, bữa nay em lựa dài con tôm đem nước cho mình nhắn nhi. Cố làm thì ta phải có ăn, chứ đem đi bán hết mình nhìn thèm ai mà chịu nổi. Lời mình vừa nói anh quan nghênh tuyệt đối, thôi về nhà ta làm y lít cho vui vầy. Con tôm chân chân thật thà, dân dài nhờ nó dân nhà mua ti chi. Vậy mà em lại hồ nghi, anh lợi dụng nó để đi với mèo. Của tôi sao nó lận đận hầm hiu như buổi chợ chiều đã thưa người mua bán. Có phải tại trước sân có trồng cây lẻ bạc nên đến tuổi 30 mà tôi đây dần chiếc bóng âm thầm? Hay tại cây số nghèo đã khiến thân tôi như dần. Anh nói vậy chứ chàng rể kia cũng sống đời lắm lũ, vậy mà gặp duyên rồi thì cũng mặc áo dài thắt đất như anh. Ai sống cảnh nghèo mới thấu nội trung kiên, bởi tôi giấu niềm riêng nên sớm diện đâu ai thấu hiểu. Vì ở trong nhà chưa có bóng vợ con nên coi ngoài mất trong cõi trên thì mất dưới. Tìm mất tiêu cái cuốc, chưa nấu cơm mới biết là mất cái nồi. Tối về nhà cái đèn dầu cũng một cánh mà bay, bởi cái cảnh cô đơn một mình khổ lắm mà. Ai biểu anh cứ ầu ơ dí dầu rồi hùa đâu đem yếu cờ, con đâu có dùng nên không đi tìm con, không bột thì
có dứt câu thì che mặt cúi đầu quay ngang rồi lủi mất. Tới năm bảy cô bè bới xới đất thì ai biết câu hò bâng quơ anh muốn gửi cô nào. Quái cười chuyện mỗi lúc nhìn tôi đang đợi bên thôi thì sẵn đám cưới người ta tôi thiệt thà thổ lộ nha, tôi đã phải lòng cái duyên cái ngộ của cô hai đây. Ý mẹ ơi, anh ba đừng có nói chơi nha, ta chỗ đông người họ hàng mà nghe được người ta cười em tội nghiệp á. Không dám nói chơi đâu. Dạ lại có người đã nói với em lời xây đất thì cũng giả bình nên em đã bằng lòng. Trời ơi, vậy là tôi kể đò rồi hả cô hai? Cô hai ơi, thấy mấy đọt lan thập ngọn bò qua sân nay, sao cô lại vội vàng đưa tay mà hai ngọn mồng tơi? Chắc tại người ta giàu, người ta đẹp hơn tôi, nên cô mới đem dây tơ hồng để trồng nơi đất là. Người ta thương tôi thiệt lòng thiệt dạ, chứ gia cảnh cũng nghèo, hãy coi trước thì tốt ở đằng sau. Ủa, vậy anh ở đâu vậy hả cô hai? Dạ, ở gần đây nè. Gần đây? Anh đang đứng gần tôi coi đám cưới đi. Rồi nghĩ mà thương cho mối tình chân chất, chỉ tại nghèo đơn gian dở mối duyên đầu. Ủa, sao mà giống tôi quá vậy? Dạ, cô hai? Vì hai chữ tư duy nên đồ đạc của anh em giữ giúp. À, vậy em cứ yên lòng giữ làm của hồi môn. Mô Phật, Mần Đạo đã về trễ rồi. Ân sư ơi, mẹ tôi vừa trút hơi thở cuối cùng, xin ân sư hãy cứu giúp. Mô Phật, lư thuốc này chỉ công dụng trị phong đơn cho người còn sống, chứ không phải thuốc cải tử hoàn sanh. Bần đạo về đây chậm bước, lão bà đã không còn nữa, người đã tắt hơi rồi, bần đạo cũng đành xuôi tay. Trời già la lai hay tại nghiệt quang đã giết chết lão bà, phải chi bần đạo về đây sớm hơn giây phút nữa, thì cứu được một linh hồn của người mẹ khổ đau. Trời ơi, ân sư ơi, sao người không về đây sớm hơn vài giây phút nữa? Sao người để tôi cướp đi cổ xe độc mã của người? Tại sao người vẫn nhìn tôi với đôi mắt từ bi không một lời trách móc khi đứng trước một tên cường đạo? Trời ơi, tôi là đứa con mang trong tôi cướp đoạt ô xe để giết chết mẹ hiền, tôi cũng sống chi đây cho thẹn với lòng. Mẹ ơi, mẹ ơi, đợi chờ con theo dây. Không, cái chết ấy không phải là điều giải thoát hoặc xóa sạch những lỗi lầm do người gây ra cho thế nhân trong suốt cuộc đời cường sơn đạo tập. Cái chết ấy cũng không làm sống lại một người mẹ đã từng tựa cửa ngóng trông con ra đi biển biệt con về. Dù sống để chịu khổ đau cũng phải sống để đền bù, tìm cái chết để người đời nguyền rủa, chết làm gì cho xu quê ô danh.
bởi cuộc đời có lúc nhục lúc vinh, đã gây ra thì phải sẵn sàng đón nhận. Chết không phải là trốn tránh bao nhiêu tội ác, mà phải sống để nhận hậu quả vừa qua mình đã gieo trồng. Vương Linh xin gửi lời chào đến toàn thể quý vị đại biểu, quý vị khán giả của thị xã Tây Ninh. Lời chào thân thương và trân trọng nhất. Và xin cảm ơn. Và bài hát Vương Linh sẽ hát tặng được mang tên Dịnh Điệp Một Cuộc Tình của tác giả Thanh Liêm. Làm sao quên được em ơi, những đêm buồn tìm về di vãng xa xôi, đêm bao kỷ niệm là bao nhiêu sầu, tình đành quên sao, ai ngờ là chiếm bao tình mình hôm nào, bây giờ đành xa nhau, nhớ thương chỉ buồn đau. Em ơi, con chỉ điên em mà những ai bước vào đường yêu cũng nhiều đau khổ, khi phải nghe hai tốt lên từ đầu môi của người mình yêu mến, làm sao định nghĩa được tình yêu, vì nó là khoảng trống mênh mông, là bên bờ vô định, và tình ảnh gửi trao em không là gấm lụa vàng son, không điều hòa vàng vui mà bằng tròn trái tim yêu đang bừng lên ngọn lửa xua tan giá băng, để tình cộng ngăn cách em quên mặt đành sao, khi tình mới trao nhau nhìn giọt nước mắt em rơi là lòng anh tan nát tôi bơi. Cuộc đời vẫn đẹp sao và còn gian vẫn sáng đẹp trong lành, chẳng phải sống như ngày xưa đã sống, bằng hoa mộng êm đềm bằng nắng ấm mùa xuân, để dành lại cho mình cái thuở hồn nhiên, cái thuở là bao học trò chính mà trong sạch. Tôi sẽ đưa trang về khu vườn nằm cũ bằng những dấu chân son không như chút bụi mờ. Thôi xin đừng tưởng hại giùm tôi, không cần tưởng hại người ở gì, tôi chán phân son cuộc đời. Ai đừng đưa đón vui cười, đau buồn cũng chỉ một mình. Trang ơi khi đã yêu Trang là tôi bắt đầu biết nhớ, biết thương, biết chờ, biết đời, biết tất trắng đêm tìm lời ngỏ ý. Nhưng mà giờ đây mây mù vẫn vô giấc mộng ngày xưa còn chi đâu nữa, giờ chỉ còn riêng tôi sầu cô đơn từng đêm đau dò thương quê còn vẫn. Thành mối duyên đâu còn đâu, còn đâu em, kỷ niệm đã xa rồi. Tôi chỉ mong ra hạnh phúc trọn đời, khi đã yêu là chấp nhận hy sinh, cho người mình yêu được vuông tròn hạnh phúc, chứ không thể nào dùng tình
em buồn nhận giật trong tay một thế xa công hồn. Và chân thành cảm ơn.